Có thể ăn nóng hoặc là ăn lạnh đều được. Hôm nay mình khuyên chia sẻ đến cô bác anh chị em và các bạn chè pha lê, khoai lang tím. Và bây giờ sẽ cùng vào bếp để nấu chè này nha. Có thể nấu cho gia đình mình thưởng thức vào cuối tuần nè. Chào cô bác anh chị em và các bạn. Nguyên liệu sẽ gồm có tinh bột khoai tây, bột gạo cộng với bột năng. Thì mình sử dụng luôn cái bột bánh cuốn, hiệu nào cũng được. Cái này nó có tinh bột, nó không phải là bột mà là tinh bột thì nó sẽ dai ngon. Lá dứa này là lá dứa tươi. Khoai lang tím, tức là khoai lang Nhật, và tinh bột năng. Ngoài ra mình có nước cốt dừa và muối đường. Để cho nhân có phần thêm béo cũng như là bột béo á, thì có thể sử dụng thêm sữa hoặc là nước cốt dừa tùy thích. Trước tiên mình sẽ làm cái bột cho cái viên màu tím. Trong làm bánh nấu ăn, chị em mình nên mua một cái cân để dễ dàng. Bởi vì khi mà mình múc nặng tay, nhẹ tay nó khác nhau đó. Trước tiên là mình lấy 200g bột năng. Tùy theo nhà mình ăn ngọt ít hay nhiều thì sẽ cho đường. Mình cho một muỗng canh vuông đường, tức là khoảng 1 tablespoon đó. Một nhúm muối nhỏ và mình nấu nước sôi để cho vô bột năng. Nhồi mới được, nước sôi sùng sục đó. Trộn đều lại, sau đó mình tạo thành một cái lỗ sẵn để nước sôi là chế vô liền. Anh chị em và các bạn nhớ mình khuyên dặn, bởi vì hôm trước một số bạn nhồi bột bị chảy đó. 1/3 cốc nước sôi, tức là 80ml, chế liền vào luôn. Khi mình chế và mình thấy nó chín đó, chín như vậy thì là lấy trùng bột. Như vậy thì cái bột này nhồi nó mới không bị chảy. Anh chị em và các bạn lưu ý nha. Rồi sau đó đổ ra bàn, nhồi mịn. Trong quá trình nhồi, mình thấy bột khô thì sẽ cho sữa. Và sữa tốt nhất cũng làm nóng, bỏ vào trong lò vi sóng, microwave đó. Bấm vài chục giây. Cho từ từ nhồi xong rồi cho, nhồi xong rồi cho. Để sao cho nó thành một khối dẻo và mịn. Lượng sữa mình cho sẽ khoảng 40ml. Sau khi mình nhồi xong sẽ thấy nó thành một khối mịn như vậy, không chảy. Lấy ni lông folie gói lại để cho bột nghỉ. Khoảng 230g khoai tím. Sau đó gọt vỏ. Mình ngâm vào trong nước lạnh, nước muối hoặc là nước chấm đều được. Sau đó cắt mỏng khoai ra, ngâm một chút xíu rồi rửa lại thật sạch sẽ. Sau đó cho khoai vô hấp hoặc cho vô nồi áp suất cũng được, miễn sao cho khoai chín mềm là được rồi. 4 lá dứa lớn hoặc là 6 lá nhỏ. Khi mình chọn mua lá dứa thì màu đậm vừa phải. Nếu lá già quá là nó bị đắng á. Còn nếu mà lá non quá là cái màu không đẹp. Thành thử cái màu này cũng tùy thuộc. Có hôm mình mua cái lá đẹp thì nó ra màu đẹp á. Cái này gọi là hên xui. Mình sẽ xay với lại 200ml nước lạnh. Lưu ý là nước lạnh. Rồi bây giờ mình xay nhuyễn nha. Sau đó vắt ra, lấy nước cốt lá dứa. Mình được 180ml. Tinh bột khoai tây 160g, cộng chung với lại 40g bột bánh cuốn để được 200g. Nếu mình làm tinh bột khoai tây không á là nó sẽ cứng, nó quá dai đó. Tùy theo ăn ngọt nhiều ít thì cho nhiều đường. Mình chỉ cho một muỗng canh vuông khoảng 20g, cũng một chút xíu muối. Nước lá dứa cũng nấu sôi sùng sục luôn. Chế vô lấy trùng giống như lúc nãy. Nhớ là nước sôi luôn nha, để cho cái bột lấy trùng đó. Rồi cũng nhồi giống y chang như lúc nãy mình làm bột năng vậy đó.
cái màu lá dứa này không có đẹp chút nào luôn á, do đó mình có thể cho thêm cái màu lá dứa mà cái màu thanh đăng để cho nó đẹp. Cái này nhờ tay nó dính. Sau đó mình sẽ cho tinh bột khoai tây khoảng 25g. Nhồi bột khô như vậy thì cái hỗn hợp này nó sẽ mịn. Đây là bí quyết của mình khuyên đó. Nếu không có máy đánh trứng thì cũng có thể mình lấy cái cây silicone này nè, đánh như vậy một hồi nó cũng mịn ra. Mịn thì lúc xíu sau mình làm xong mình ép ra cái sợi nó đẹp, phẳng đẹp đó. Và bột mịn cho vô 2 teaspoon tức là 10ml dầu ăn. Đánh lại một lần nữa để cho bột mịn. Rồi sau đó mình để khoảng 10 phút mình đi làm khoai lang. Bây giờ khoai lang cũng chín rồi. Khoai lang sau khi hấp 20 phút là nó chín. Rồi cũng đậy lại giống như phần bột trắng luôn, để tránh khô bột. Mình sẽ thấy nó mềm và dẻo như vậy nè, có độ mịn nhẹ. Khi mà khoai đang còn nóng, mình cho một muỗng canh vuông đường. Sau đó có thể lấy cái nĩa dầm nhuyễn, hoặc là cũng có thể lấy cái máy xay. Lúc nãy mình xay lá dứa đó, xay nó nhuyễn luôn, xay cho thật nhuyễn ra để cho nhân có cái độ dẻo ngon. Chú ý là cây chừng á, trong đây nó có cái sùng sùng á, nó cái màu nâu nâu á, là mình phải lấy ra, không thôi là ăn nó sẽ bị hôi đó. Mình xay bằng cái này cho nhanh. Xay cái này nó mịn lắm. Và đây là bột custard powder. Không có thì không cho. Cái này có thể thế bằng bột vani cho thơm. Thật ra thì cái bột này trong thành phần cũng có tinh bột bắp. Thành thử ra anh chị em và các bạn có thể thế bằng bột nếp rang hoặc là tinh bột bắp và cho vani. Mình cho một muỗng canh như vậy. Cái bột này nó có hơi cam cam một chút á. Sau đó đánh cho đều ra. Nếu chị em nào không có bột này mà nhà có em bé uống sữa đó, có thể thế bằng bột sữa cho em bé uống cũng thơm ngon lắm. Sau đó thì vo viên. Vừa phải thôi, bởi vì lớn quá là ăn ngán lắm. Và có trường hợp sau khi mà mình lấy bột ra thì cái bột nó bị như vậy. Đây là do bột lúc nãy mình nhồi quá khô. Mình khuyên chia sẻ cho một số các em hôm trước làm đến giai đoạn này bột bị nứt như vậy nè, là do thiếu nước. Nhớ cho nước sôi. Nước sôi thiệt là sôi đó, thì bột nó sẽ không bị chảy, còn không thôi nó bị chảy đó. Rồi sau đó mình nhồi lại, nhồi cho thật mịn. Nếu như thấy nó còn nước bột, tức là còn khô, thì lại cho thêm. Bột có thể nhão một tí nhưng mà không được khô, khô nó bị nứt á. Sau đó mình xe ra thành ra một cái thỏi, chia ra 21 viên bằng nhân, hoặc là muốn cho nó mỏng để chút xíu sau nhìn thấy nhân bên trong thì làm ít bột. Cái này tùy theo anh chị em và các bạn thích. Cũng có thể mình làm dư bột luôn đó, thì chút nữa mình xe dài dài cho vô sau. Cầm bột lên, khi mình dàn mỏng ra như vậy mà bột của mình á nó vẫn mịn, sau đó cho nhân vô, ụp xuống như vậy, giống y chang như mình làm chè trôi nước, thì cũng như là làm bánh rán hay là bánh rán mè, là bánh cam. Rồi vậy cái mình vo vậy, và lần lượt làm cho hết nha. Cái này chắc là chị em mình ai cũng làm được hết.
nhanh lắm. Nhớ dàn mỏng. Mỏng thì chút xíu sau mình sẽ nhìn thấy bên ngoài nó trong, thấy cái nhân bên trong. Nếu mà gói dư bột đến đây nè thì ngắt bỏ nó đi. Còn một chút bột, cái mình lấy một cái viên nhân trộn vô, sau đó mình nhồi lại rồi vo thành những cái viên nhỏ như vậy. Tổng cộng mình được 2, 5, 6, 7, 8, 9, 18 cái viên trắng với lại những cái nhỏ. Xoay cái mình lúc cuối mình quay một cái thì nó dẹp xuống. Vậy nè, nó có 2 cái đầu. Nấu sôi 1,5 lít nước hoặc nhiều hơn cũng được, không sao hết. Để sao cho chút nữa mình bỏ cái viên này vô là cái chín nó nổi lên cho dễ đó. Chờ cho nước thật sôi. Nhớ là nước sôi chứ không thôi nó dính ở dưới đáy luôn á, mà nó xấu nữa. Thả vào cùng lúc hết cho chín bằng thời gian. Rồi mình chuẩn bị một cái thau nước lạnh hoặc là nước đá lạnh để vớt cái này cho ra. Lấy cái đũa đẩy cho nó nổi lên. Khi nó chín nó sẽ nổi lên trên hết á. Cho luôn mấy cái nhỏ. Được một lúc thỉnh thoảng mình đảo để cho nó đừng có bám sát dưới đáy. Sau khi nó nổi lên rồi, mình tiếp tục nấu thêm một chút xíu nữa để cho bột trong. Và lúc này hạ lửa xuống, bếp có 9 số, mình để số 6. Ở đây có cái màu vàng vàng là do cái custard powder. Sau đó thì mấy cái nhỏ nhỏ này mình vớt ra trước. Nhớ là cho nước lạnh hoặc là nước đá lạnh để cho nó không có dính. Càng cho nhiều khoai lang thì nó sẽ càng có cái màu tím đậm. Mấy cái viên trắng tiếp tục luộc thêm nha. Lâu lâu thì nó sẽ trong. Kể từ lúc cái viên này nổi lên thì tiếp tục mình luộc thêm từ 7 cho đến 10 phút. Sau đó thì vớt ra. Cho thau nước lạnh luôn rồi mình ép cái bánh lọt màu xanh. Để ép bánh lọt mình cho nhiều nước để sao cho chút nữa cái đầu ép bánh canh nó mình nhúng xuống là nó đụng mặt nước. Như vậy thì cái bánh lọt của mình nó sẽ ngắn chứ không thôi nó dài thừa cả. Tức là mình phải để mực nước sao cho khi mình đặt cái này xuống là nó đụng nè mới được. Cũng nấu cho thiệt sôi. Bây giờ nước đã sôi, mình ép xuống là tùy theo mình thích ngắn hay dài. Ví dụ mình nhúng xuống vậy là nó đứt ra đó, mình thử ra khi mình nhúng là nó đứt. Rồi ép một đoạn rồi lại nhúng. Cái này nó không có đẹp bằng cái con lọt mà mình ép bằng cái đồ ép bánh lọt kia. Mình nhúng vậy đó là nó đứt. Cái này nó không có nặng. Nấu chín xong cái mình nấu thêm khoảng 1 phút nữa để cho nó chín kỹ như vậy. Sau đó thì vớt cho ra thau nước lạnh luôn. Chung với cái này. Đó, khi mình cho ra nước lạnh là cái này nó sẽ cứng lại. Anh chị và các bạn nhìn thấy đẹp không? Bây giờ mình đi nấu nước đường nữa nha. Màu tím của củ khoai lang tím đó. Chè này có thể ăn nóng hoặc là ăn lạnh đều được. Ngon và đẹp chưa nè. Anh chị em và các bạn có thể nêm tùy thích nha. Đầu tiên mình cho một chút xíu muối để cho đậm vị. Khoảng 1/4 muỗng cà phê. Mình nấu 1 lít nước đó. Đường thì khoảng 50g. Cái này nếu mà mình đi mua bên ngoài người ta phải cho 200g mới đúng. Nhưng mà ở nhà mình không có ăn ngọt. 5 muỗng canh là được rồi. Sau đó thì nếm lại.
Để cho thơm thì mấy cọng lá dứa cho vào luôn. Đậy há nắp mình nấu 5 phút. Sau đó thì có thể vớt lá dứa ra. Bây giờ nó thơm quá trời. Nếu mà mình thích thêm vani cũng có thể cho thêm vani. Để dành có thể mình nấu cái nước dừa nữa. Hoặc là có thể nấu chung cái nước dừa vào đây luôn. Nếu muốn ngon thì có thể nấu 2 lon nước dừa luôn. Có thể nấu nước cốt dừa cho lên ăn nguội, ăn với đá, hoặc là có thể cho thẳng vào trong nồi này luôn. Tùy theo anh chị em và các bạn thích chọn cách nào. Hôm nay là trời cũng lạnh, thành thử ra mình cho vào trong nồi. Và cũng không có cho nhiều, bởi vì là cho nhiều ăn không hết đó là nó nở. Thành thử ra cho vừa phải thôi, đủ đi ăn. Nhưng mà mình cho hết luôn để mình quay phim cho anh chị và các bạn nhìn thấy. Mình phải múc bớt nước ra để quay phim cho anh chị em và các bạn nhìn thấy nha. Không thôi nó nhiều nước quá mình không có thấy cái chè như thế nào. Cái chè này ăn cái nước nhiều nó mới ngon nè. Đó, ngon chưa? Nhìn đẹp kia chưa nè. Xanh xanh tím tím. Những cái viên này trong như pha lê, nhìn thấy bên trong luôn. Và chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu chè thiệt ngon và ăn thiệt ngon nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Cho lên trên một chút xíu mè và đậu phộng rang. Ngon chưa? Và những chén chè, những ly chè của mình. Đây một tô nữa. Ngon ghê chưa?